Sao anh về trễ vậy? Đừng uống nữa. Đừng uống nữa mà. Lo tắm rồi ngủ. người anh bốc mùi lắm hả? 7 giờ là vào lớp học rồi đó. Đưa cho em. Người anh bốc mùi của một thằng không tiền thất nghiệp đúng không? Em rất mệt mỏi với bài vở trên lớp rồi. Anh đừng có về nhà rồi hành hạ em nữa được không? Anh hành hạ em, cơm không có ăn, áo thì mặc không đủ ấm. Rồi bây giờ tới chuyện uống bia em cũng bắt tiết kiệm nữa là sao? Vì lý do gì mà tụi mình thành ra như bây giờ vậy? Một túp lèo tranh, 2 quả tim vàng. Là tại em. Tại em. Tất cả là tại em. Tại sao lại là tại em? Ở ngoài kia làm gì có ai nhận một thằng học sinh chưa tốt nghiệp cấp 3 làm việc? Vì tại sao một thằng chưa tốt nghiệp lớp 12 phải còng lưng đi làm? Anh vì ai? Hả? Ba mẹ anh bắt chia tay em, anh làm không được, nên là bây giờ anh phải tìm cách để hai đứa mình được bên nhau. Đây là cách của anh hả? Anh nghĩ kỹ chưa? Bỏ nhà đi thì có ích gì? Hả? Chuyện đến bước này em cũng mệt lắm rồi. Anh đừng có hành hạ em rồi được không? Mình em biết mệt mỏi hả? Tiền điện, tiền nước, tiền nhà, đủ thứ tiền trên đời em có giỏi thì em lo hết đi. Em có việc anh đi kiếm không? Vì anh muốn bảo vệ cái mối quan hệ này. Anh đừng có lấy lý do này để dạy vò em. Vì em mà anh trông lôi bố mẹ. Anh là một thằng bất hiếu. Anh cãi lời người nuôi nấng mình suốt 10 mấy năm qua. Nhưng mà anh yêu em, anh không muốn em bị tổn thương. Chỉ vì sự cao thượng này của anh á mà em không có quyền được tỏ ra mình mệt mỏi, khó chịu, hay thậm chí là bất lực. Em còn không có. Nghiêm, em thấy có lỗi với anh. Là vì em mà anh thành ra như vậy. Là vì thứ tình cảm biến thái này của em. Má đó! Dừng lại đi. Buông ra! Anh dừng lại đi. Buông ra! Thấy không? Thấy không?